90% các gia đình Việt Nam tin rằng vượt cạn thành công là mẹ tròn con vuông. Nhưng họ đã quên mất 4 tuần đầu tiên sau sinh mới là giai đoạn tử thần thầm lặng, quyết định sức khỏe và tính mạng của người mẹ. Bạn nghĩ sinh xong là xong? Tại sao có những người mẹ chỉ vừa mới đăng ảnh con mình tuần trước, tuần sau đã nghe tin phải nhập viện cấp cứu vì băng huyết thứ phát? Tại sao rất nhiều người mẹ rơi vào trầm cảm, nhưng cả gia đình, thậm chí là chính bản thân cô ấy, lại nghĩ rằng mình làm mẩy hoặc không thương con? Đó là bởi vì chúng ta đã đổ dồn mọi sự chú ý vào em bé và bỏ quên người mẹ. Chúng ta đã sai lầm khi coi 9 tháng mang thai là một cuộc chiến và ngày sinh là vạch đích. Không. Theo Tổ chức Y tế Thế giới, WHO và Hiệp hội Sản phụ khoa Hoa Kỳ, ICOG, vạch đích thực sự là 6 tuần sau sinh. Trong 9 phút tới, tôi sẽ bóc tách toàn bộ sự thật về tam cá nguyệt thứ tư, giai đoạn bị lãng quên nhưng nguy hiểm nhất này. Chúng ta sẽ cùng nhau nhận diện 3 nguy cơ y tế vật lý có thể lấy đi tính mạng của sản phụ ngay cả khi đã xuất viện. Bóc trần 2 quan niệm sai lầm kinh điển của người Việt về kiêng cữ và tâm lý đang hủy hoại sức khỏe của các bà mẹ. Và quan trọng nhất, ở cuối video, tôi sẽ cung cấp cho các bạn checklist vàng 4 tuần phục hồi theo chuẩn y khoa quốc tế. Đây là thứ mà mọi gia đình có sản phụ cần phải in ra và dán lên tủ lạnh. Hãy bắt đầu. Khi em bé chào đời, cơ thể người mẹ bắt đầu một quá trình đại tu còn phức tạp hơn cả lúc mang thai. Giai đoạn 4 đến 6 tuần này, y học gọi là tam cá nguyệt thứ tư. Đây là lúc 3 hệ thống trọng yếu của cơ thể mẹ đang ở trạng thái báo động đỏ. Một là sự co hồi của tử cung và bài tiết sản dịch. Ngay sau sinh, tử cung của bạn vẫn còn rất lớn, nặng khoảng 1 kg. Nó cần co bóp mạnh mẽ để trở về kích thước quả lê, chỉ 50-100 g trong vòng 6 tuần. Quá trình co bóp này giúp tống sản dịch ra ngoài, đây là máu, mô niêm mạc và vi khuẩn. Nếu tử cung co hồi không tốt, y khoa gọi là đờ tử cung, hoặc nếu sản dịch bị giữ lại là bế sản dịch. Nguy cơ đầu tiên là băng huyết sau sinh thứ phát, tức là chảy máu ồ ạt hàng tuần sau khi bạn đã về nhà. Nguy cơ thứ hai là nhiễm trùng hậu sản. Sản dịch là môi trường lý tưởng cho vi khuẩn. Nếu nó có mùi hôi, sốt, đau bụng dữ dội, đó là cấp cứu. Hai là sự lành lặn của vết thương. Dù bạn sinh thường với vết khâu tầng sinh môn hay sinh mổ với vết mổ thành bụng, bạn đều đang mang một vết thương. Quan niệm sai lầm là chỉ cần giữ khô. Không, khoa học yêu cầu giữ sạch. Việc vệ sinh sai cách hoặc tệ hơn là bôi đắp các loại lá, thuốc không rõ nguồn gốc sẽ dẫn đến nhiễm trùng, bục vết khâu, tụ mủ. Ba là nguy cơ huyết khối. Đây là điều ít ai nói với bạn. Khi mang thai, cơ thể tăng khả năng đông máu để chuẩn bị cho việc cầm máu lúc sinh. Nhưng mặt trái của nó là sau sinh, bạn có nguy cơ cực kỳ cao bị huyết khối tĩnh mạch sâu, đặc biệt nếu bạn sinh mổ và nằm bất động quá lâu. Nguy hiểm ở chỗ, cục máu đông này có thể di chuyển theo dòng máu lên phổi, gây thuyên tắc phổi, một biến chứng đột ngột và có tỷ lệ tử vong rất cao. Biết được 3 nguy cơ trên, chúng ta sẽ thấy quan niệm ở cữ truyền thống của Việt Nam sai lầm ở đâu. Sai lầm đầu tiên, phải kiêng tắm gội tuyệt đối, phải hơ than và phải nằm yên một chỗ. Tôi khẳng định dựa trên khuyến cáo của Bộ Y tế Việt Nam và ICOG, đây là những hành động phản khoa học và nguy hiểm. 1. Tắm gội, như đã nói, sản dịch và mồ hôi là môi trường vi khuẩn. Việc không tắm gội cả tháng trời làm tăng nguy cơ nhiễm trùng vết thương, tầng sinh môn, vết mổ và nhiễm trùng da. Vi khuẩn từ mẹ rất dễ lây sang hệ miễn dịch non nớt của con. Giải pháp đúng, bạn có thể và nên tắm nhanh bằng nước ấm 5 đến 10 phút ngay sau 1-2 ngày sinh thường hoặc 3-4 ngày sau sinh mổ khi đã tháo băng. Giữ vệ sinh cơ thể là bảo vệ con. 2. Hơ than. Việc hơ than trong phòng kín thải ra khí co, carbon monoxide. Cả mẹ và em bé, đặc biệt là não bộ non nớt của bé, đều có nguy cơ ngộ độc co mãn tính, chưa kể nguy cơ bỏng. 3. Nằm bất động. Đây chính là yếu tố nguy cơ trực tiếp gây ra huyết khối tĩnh mạch sâu mà tôi vừa nói. Y học hiện đại khuyến khích vận động sớm. Ngay sau sinh 1 ngày, bạn cần ngồi dậy, đi lại nhẹ nhàng trong phòng. Việc này giúp máu lưu thông, giúp tử cung co hồi tốt hơn và quan trọng nhất là ngăn ngừa hình thành cục máu đông. Tôi biết có thể chính mẹ của bạn, mẹ chồng của bạn đang khuyên bạn làm những điều này vì họ tin rằng đó là tốt nhất. Đừng vội trách họ. Hãy giúp tôi bình luận xuống dưới quan niệm ở cữ nào bạn thấy vô lý nhất. Ví dụ, ăn móng giò cho có sữa,
kiêng đọc sách. Chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách chúng ở các video sau. Và đừng quên nhấn like video này nếu bạn thấy nó đang giải tỏa những lo lắng cho bạn. Sai lầm thứ hai, và cũng là sai lầm tàn nhẫn nhất, bỏ mặc cảm xúc của người mẹ. Có bao nhiêu người mẹ ở đây, sau khi sinh, bỗng nhiên cảm thấy muốn khóc mà không rõ lý do, cảm thấy tủi thân, lo lắng, cáu gắt vô cớ. Và khi bạn thể hiện điều đó, bạn nhận lại lời nói, mới sinh xong không được khóc, sau này mờ mắt, có mỗi việc chăm con cũng không xong, hay sao mày không thương con? Tôi muốn nói với tất cả những người chồng, người bà đang xem video này, sự thay đổi cảm xúc đó không phải là lỗi của cô ấy. Đây là khoa học. Ngay sau khi em bé và nhau thai ra ngoài, nồng độ nội tiết tố estrogen và progesterone trong cơ thể người mẹ sụt giảm một cách đột ngột, còn nhanh hơn cả tàu lượn siêu tốc. Sự mất cân bằng hóa học này trong não bộ gây ra một tình trạng y học gọi là baby blues, nỗi buồn thoáng qua sau sinh. 80% sản phụ trải qua baby blues. Nó thường tự hết sau 1 đến 2 tuần. Nhưng nếu gia đình không thấu hiểu, không hỗ trợ, mà chỉ trích, áp lực, sao ít sữa thế, sao con khóc hoài, cái blues, nỗi buồn, đó sẽ phát triển thành trầm cảm sau sinh. Và trầm cảm sau sinh là một bệnh lý tâm thần thực sự. Nó cướp đi niềm vui làm mẹ, cướp đi sức khỏe của mẹ, và trong những trường hợp bi thảm nhất, nó dẫn đến những hành vi tự hại hoặc làm hại em bé. Sự vô tâm của gia đình, sự kỳ thị của xã hội chính là giọt nước tràn ly. Chúng ta không chỉ mất đi một người mẹ khỏe mạnh, mà còn có thể mất đi cả hai mẹ con. Vậy, chúng ta phải làm gì để bảo vệ người mẹ trong 4 tuần vàng này? Đây là điều các bạn mong chờ nhất. Checklist vàng 4 tuần phục hồi dựa trên khuyến cáo của WHO và ICOG. Hãy chụp màn hình lại hoặc ghi chú cẩn thận. Tuần 1, tập trung, cấp cứu, tử cung sản dịch và vết thương. Theo dõi sản dịch, màu sắc phải nhạt dần, từ đỏ sậm sang hồng, rồi vàng nhạt. Nếu đột ngột ra máu tươi ồ ạt hoặc sản dịch có mùi hôi phải đi khám ngay. Vệ sinh, tắm nước ấm nhanh. Rửa vết khâu tầng sinh môn bằng nước ấm sạch hoặc dung dịch chuyên dụng 3 đến 4 lần ngày, thấm khô. Giữ vết mổ khô ráo. Vận động, ngồi dậy và đi lại nhẹ nhàng trong phòng. Dinh dưỡng, ăn chín, uống sôi, ăn thức ăn mềm, dễ tiêu như cháo, súp. Tuần 2, tập trung, phục hồi, tiêu hóa và vận động. Chống táo bón, cực kỳ quan trọng. Táo bón khiến bạn phải dặn, gây áp lực lên vết khâu, có thể gây bục, rách. Hãy uống cực kỳ nhiều nước ấm và ăn nhiều chất xơ rau lang, khoai lang, đu đủ chín. Vận động, tăng thời gian đi bộ trong nhà. Vết thương, nếu vết mổ khô, có thể để hở. Vết khâu tầng sinh môn đã bớt đau. Tuần 3, tập trung, tâm lý và sữa mẹ. Sàng lọc tâm lý, đây là mốc baby blues phải thuyên giảm. Nếu mẹ vẫn khóc lóc, lo âu, mất ngủ, ngay cả khi con ngủ, lớn hơn cần sự hỗ trợ từ chuyên gia tâm lý. Gia đình, hãy ôm mẹ, nói lời cảm ơn, để mẹ ngủ một giấc dài, hãy trông con giúp cô ấy. Sữa mẹ, nếu sữa về chậm ít, đừng stress, hãy cho con bú đúng khớp ngậm, uống nhiều nước ấm. Chúng ta sẽ có video riêng về kích sữa. Tuần 4, tập trung, cảnh báo đỏ và sẵn sàng tái khám. Ghi nhớ 5 dấu hiệu cờ đỏ phải nhập viện ngay lập tức. Sốt cao trên 38 độ C, dấu hiệu nhiễm trùng. Sản dịch hôi hoặc ra máu tươi ồ ạt, băng huyết hoặc nhiễm trùng. Đau bụng dữ dội, không phải đau co tử cung, ấn vào đau chói, có thể do viêm phúc mạc. Vết mổ sưng đỏ, chảy mủ. Đau ngực, khó thở, sưng đau một bên chân, nghi ngờ thuyên tắc phổi hoặc huyết khối. Phục hồi sau sinh không phải là một cuộc đua. Nó là một hành trình cần sự chuẩn bị, kiến thức khoa học và sự thấu hiểu của cả gia đình. Đừng chỉ chúc mẹ tròn con vuông vào ngày sinh, hãy đảm bảo người mẹ được an toàn và khỏe mạnh trong suốt 4 tuần tiếp theo. Nếu video này có giá trị, tôi mong bạn làm một việc, hãy tag chồng bạn, mẹ bạn và bất kỳ ai đang chuẩn bị sinh hoặc vừa sinh con mà bạn biết vào video này. Một hành động chia sẻ nhỏ của bạn có thể cứu sống một người mẹ hoặc cứu họ thoát khỏi trầm cảm. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Trong video tuần tới, chúng ta sẽ đi sâu vào dinh dưỡng, một chủ đề nóng không kém, top 5 thực phẩm vàng giúp mẹ phục hồi tử cung và gọi sữa về ồ ạt sau sinh. Hãy nhấn nút đăng ký và biểu tượng cái chuông để hành trình làm mẹ của chúng ta luôn an toàn và con luôn khỏe mạnh.